Mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe tản văn Tháng 10 Vương Giáng Mẹ, tác giả Trần Văn Thiên. Có một khoảng trời mà tôi đã gói ghém thật nhiều thương nhớ riêng dành cho mẹ. Để rồi khi đi qua bao đắng ngọt vui buồn, hình bóng mẹ vẫn lặng thầm lấp đầy những trống trải trong tôi. Và tôi biết, dù mình thật nhỏ bé giữa thế gian bao la này, nhưng tôi mãi là tất cả của mẹ. Tháng 10, những khuya mất ngủ, trời đầy sao, gió lang thang ngoài hiên gợi một nỗi riêng tư man mát. Tôi thường nghĩ về mẹ. Sự tĩnh lặng của đêm như khỏa lấp mọi ngõ ngách trong tâm hồn. Đó là khi những sâu xa kín đáo từ bên trong được cất tiếng. Những nỗi buồn thổn thức như loài hoa nở về đêm, ngây ngất một làn hương cũ. Đâu đó ngoài khóm lá, mơ hồ vọng lại tiếng vỗ cánh của đàn chim ăn đêm. Lòng tôi tự hỏi, cái lạnh đầu mùa có len vào giấc ngủ của mẹ? Sương gió ngoài trời có làm mẹ thao thức bởi những tiếng kêu khớp dã rời? Âm thanh của bao tháng ngày lặn lội áo cơm. Đêm của mẹ như dài thăm thẳm, là vì nỗi bận lòng về đứa con ở một phương trời khác, hay bể bộn xót xa những thất bát mùa màng. Gió tràn hun hút qua những cánh đồng sương muối, có phải tóc mẹ bạc dần từ những khuya lạnh gió trở trông chênh? Tháng 10, tôi gặp lại mùa lau trắng trong những hình dung cũ. Một loài cây âm thầm bén rễ vào hoang vu, mong manh như một lời hẹn cuối. Gió thổi ngàn lau kể chuyện viễn du, răng vào lòng người những tàn phai xoáy buốt. Tôi nhớ dáng mẹ về giữa trạng vạng mưa dầm, ống quần bết ướt vương những cánh hoa lau. Nhớ ô cửa sổ trông ra vạt đồi bàng bạc lau trắng, giữa màn sương thanh mảnh như hơi thở của mùa. Mẹ thường ngồi lặng lẽ phá áo sau ô cửa ấy. Còn tôi, trầm tư bên mẹ, nhìn ra mảnh trời lưng lửng bóng mây, mông lung mơ về những chân trời lạ. Tóc mẹ màu lau trắng, tóc tôi màu đêm đen. Tôi đâu biết một ngày mình như cánh chim lạc lối, giữa xa xôi nhớ về mẹ phải quay về. Dù cho phú quý vinh quang, vinh quang không bằng có mẹ. Bóng mẹ nhòa vào bóng hoàng hôn lấp lửng lưng đồi, gió vẫn ràn rạt thổi suốt mùa lau. Có những chiều tháng 10, tôi ngồi đợi một tiếng chim ngày cũ. Chưa bao giờ tôi thấy được hình dáng loài chim ấy, chỉ nhận ra một giọng hót như lạ như quen vút lên bất chợt, rồi cứ hoài lẻ loi ra xiết. Những cái tên mà người đời đặt cho chúng cũng vô định theo giọng hót. Có thể là bắt cô trói cột, cũng có thể là chín cô bốn chục, năm châu sáu cọc. Tôi bâng quơ về hỏi mẹ, người lại nghe từ giọng hót đó một nỗi thương con xót ruột giữa thăm thẳm rừng chiều. Ngày tôi khăn gói đi xa, những giấc mơ đôi khi sổng ra khỏi chiếc lồng phố thị, trở về ngọn đồi sương khói tìm lại tiếng chim thùa nào. Mường tượng những ngày gian nhà chỉ có bóng mẹ, tháng 10 hiu hiu cơn bấc, hẳn là tiếng chim đã hòa vào tiếng lòng của mẹ, nghe thấm thía khôn nguôi. Thương con xót ruột, thương con xót ruột, tiếng kêu sao say dứt vô cùng. Tháng 10, rêu đã xanh dấu chân về ngõ nhỏ, vẫn tiếng bò kêu ngơ ngác trong những chiều nắng nhạt, vạt rau đắng non mướt sau mưa, vẫn buồng chuối vườn chín vàng quá nửa, ổ trứng tròn xoe lấm vết cho tàn. Và thiên đường đôi khi chỉ là một chỗ ngồi bên mẹ, dẫu ngoài trời gió lạnh từng cơn.